chào các bạn, thì hôm nay mình sẽ làm một cái vlog về bộ môn máy bay RC nha. Thì mình đang ở ngoài sân bay, mình quay cho các bạn xem. Bây giờ chủ máy bay là tiến hành khâu là khởi động động cơ. Kéo em chưa? Mở luôn cấp. Đây là một cái loại máy bay kiểu là máy bay thể thao. Xuống nha. Chỗ này sẽ cắt cánh. Con này xuống đụng chết rồi. Lên nhẹ nhàng với ta. Bên đây là mấy chú máy nổ đang chuẩn bị khởi động động cơ để bay. Còn bên kia là mấy anh bay scale, bay những dòng máy bay thế chiến thứ hai. Để mình qua mình quay cho các bạn xem. Đây là cái dàn siêu máy bay. Đây là máy bay thế chiến thời thế chiến thứ nhất, thời thứ hai. Thế chiến hai à? Nhầm, đây là máy bay thời thế chiến thứ hai. Đây dàn siêu máy bay. Rác khó chơi lắm. Nguyên dàn này là máy nổ hết. Mình quay cái động cơ cho bạn xem. Quá đẹp luôn. Giữ luôn cũng được ha. Bỏ nhức lên. Đây là cậu hai của mình đang bay chiếc Bell-in Mini. Đây, chiếc Bell-in tí hon, siêu tí hon luôn. Mấy này gặp gió bay siêu đuối luôn. Đuối bài thì lái gần chết luôn. Con này hay sao đáp cậu hai? Đáp cỏ hả? Đáp dưới đây cũng được. Đừng gió đáp chụp luôn, đây hay chụp được nhưng hên xui nha. Hồi nguy hiểm lắm. Hên xui nha, đi vô cỏ chụp hên xui đây. Hên xui nha, chụp hên xui nha. Giờ cậu hai sẽ cho một pha đáp mạo hiểm. Biểu diễn chụp máy bay. Chụp. Mình chụp được. Lô. Bên cậu hai chụp mà mình chụp được. Máy bay mini. Chú Sơn bay vòng nào chưa chú Sơn? Chưa. Dạ. Nay còn rảnh con mới đi theo cậu hai chơi. Chiếc này mới quá ha. Động cơ máy tính.
phi đội luôn. Ở đằng kia một chiếc nữa đẹp ghê. Chơi mấy chiếc này nhìn giống thật quá ha. Thì thật chứ còn gì nó là mô hình Keo keo. Chưa đắp đâu. cái này tao mang tao về nhà. Chứ không có làm gì hết á. Đổi là trong người. Rồi đúng rồi, đúng anh. Rồi, đây là tham gia đúng. Ôi. Rồi tham gia đi. Come a little bit before I go. I say, sun, it shines so I'm leaving on winter's day. Cái này con á. Chiếc này nãy mới review xong giờ banh xét rồi. Người lớn rồi đó. Gãy đầu.
không. Cảm ơn tai nạn. Tai nạn không? Bởi hết gỗ ở đây, cánh méo luôn. Méo cái cánh bên trái à. Hôm nay giờ cắt luôn. Này giờ chắc bỏ kiết quá. Nếu sửa bay cũng không chuẩn như xưa. Không để đây miếng nha.